Rồi, hi mọi người, hôm nay chúng ta sẽ làm cái sửa bài writing của các bạn, hai bạn trong lớp IELTS 40 của mình. Bạn Phúc với lại bạn Cát Tường. Well, họ đã làm cái gì? Đó là cam 17 test 1, writing test 1 và 2. Okay, so they did cam 17 test 1, writing test 1 and 2, okay? Two students from class IELTS 40. Okay, so task 1, the maps below show an industrial area in the town of Norbiton and plan future development of the site. Hai cái bản đồ bên dưới này nó chỉ ra được là cái khu vực công nghiệp trong cái thị trấn Norbiton và cái sự phát triển trong tương lai được lên kế hoạch từ trước của cái vị trí đó. Okay. And then of course, you have to summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Các bạn phải tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính và phải so sánh những cái chỗ nào mà nó có liên quan với nhau. Đó, các bạn thấy nè. Nhưng mà phải cẩn thận cái chỗ cái bản đồ này. Nó có một cái ghi chú nó rất là dễ bị nhầm lẫn. Đó là cái chỗ factory là cái đường chéo giống như là factory nè. Nhưng mà cái hình bên dưới á, cái xiên hai bên này là nó là housing nha. Cho nên phải rất là cẩn thận với cái này vì nó nhìn nó giống ná nhau. You have to be very careful with these abbreviations. I mean, for here, factory is this one, but this one is actually housing. No factory here at all. Cái hình thứ hai là nó không hề có miếng factory nào ở đây nha. Nó chỉ có housing thôi. And then we have shops, medical care, playground and school. Okay. So this industrial area is not in the town because this part on the left side is a town, okay? And you can use direction because you can see a compass here. Mình có một cái la bàn ở đây, tức là mình hoàn toàn được sử dụng phương hướng Đông Tây Nam Bắc nha. Và cái thị trấn nằm ở bên trái của màn hình nha. Tức là khu vực công nghiệp này không hề, lúc đầu là chưa hề nằm thị trấn nha. And then you can see the new thing here. Task 2. It is important for people to take risk, both in their professional lives and their personal lives. Rất là quan trọng để cho con người ta mạo hiểm cả trong cái đời sống công nghiệp, đời sống công việc và trong cái đời sống cá nhân của họ. Personal life là tức bao gồm gì? Personal life basically it's about love life or hobbies or any interests that you have that is not related to work or study, okay? Cái đời sống cá nhân này nó liên quan những gì như là tình cảm hoặc là những mối quan hệ xã hội hoặc là bất kỳ cái gì mà nó không liên quan đến làm việc hoặc học hành á. Làm việc học hành nó thuộc về professional life rồi. Rất là quan trọng để con người ta phải mạo hiểm, take risk cả trong cái đời sống cá nhân và trong đời sống cá nhân luôn và đời sống công việc luôn. Tức là mạo hiểm cho cả hai mảng này luôn nha. Chứ không phải mà là mạo hiểm một cái xong rồi cái kia không mạo hiểm chẳng hạn. Thì cái câu hỏi đặt ra là do you think the advantage of taking risks outweigh the disadvantages? Bạn có nghĩ rằng lợi ích của chuyện mà mạo hiểm á, nó vượt qua được cái bất lợi hay không? Thì đương nhiên là mình phải nói điểm lợi điểm hại luôn nha. You have to talk about good and bad side of this one, okay? Cái chữ both này nó rất quan trọng cho cái bài này nha. Có thể là trong video của thầy quên nhắc đến cái khái niệm, đến cái chỗ khía cạnh mà cái chữ both này. Probably in my video I forgot to mention about the part about both, you know. Okay, so let's see how Mr. Fuchs is dealing with this one. The town plan shows an industrial park. Nó là industrial park, yeah, công viên công nghiệp nha. Ở phía đông đúng rồi. And future development plans. Và những cái kế hoạch phát triển trong tương lai của nó nha. Chứ không phải là của một cái gì là bâng quơ nào cả. Its future development plan, okay? Lặp lại nè. Repeating ideas here. Maybe here, okay, the process to convert Norbiton from industrial area into a residential one.
Tại không có lặp lại với area nè. With associated amenities, với những cái cơ sở vật chất đi kèm. Ok. Phía Bắc thì sao? Houses are planned to be built. Nhưng mà thầy nghĩ là tốt hơn hết là nên nói bây giờ như thế nào rồi hắn nói về sau này chứ. You should talk about what's now and then you talk about future later, you know. Thì cảm thấy em chưa nói về cái vụ mà bây giờ. I don't think you have talked about now. You just talk about planned development, I think. I plan to build on agricultural land. Đúng rồi. Ahead, there's a road leading to a bridge across the river. Yes. This bridge leads to a road which houses on the west side. Okay. The new road meets the existing ring road in the center of... nhưng mà đương nhiên em phải nói về cái chỗ mà bây giờ nó có cái gì trước rồi sau đó em mới nói cái plan future development nha. Cho nên cái bài này nó bị cái lỗ hổng rất là lớn về logic ở chỗ đó đó. There's a huge logic problem here because you haven't talked about what it's now. So you should talk about what's now before you talk about future development, you know. Lỗ hổng logic rất là lớn luôn á cho cái bài này luôn á. Thì nếu mà em phải nêu ra những cái bây giờ nó có cái gì thì lúc đó em nêu ra là cái ring road hiện hữu, nó mới nghe nó mới hợp lý. At the center of the area. Và đây là những cái câu đơn như thế này, nó không có một cái sự mà kết nối rõ ràng, cho nên á tự nhiên trên này không có dấu chấm nữa nè. Cho nên là thử viết câu ghép xem. Try to write like complex sentences here. Okay. Với lại mấy cái câu này cái ý nó rời rạc, hơi bị rời rạc luôn á. Nó tìm cách nào đó nối nó lại. Và chỗ này phải nói về khu vực này lúc bây giờ trước thì sau đó em mới nói được những cái mà sau này chứ. Moving to the developed areas in the southern part of the map. Branching off from the ring road to the west, it's a new road with more housing built along it. Okay. Another road turn east of the ring road with new housing estates. Những biệt thự ha. Nó hơi bị quá đáng không? Is it a bit too much? Housing estate, like villa. Playground and school at the end of the road. All factory will be removed from this road. Finally, dividing the ring road to the south. The existing route will have shops on the west and a medical complex on the east, and we'll have a new roundabout replacing the current T junction. Rất tốt. Nói chung cái chỗ này viết ổn, khá ổn, tương đối ổn, nhưng mà cái vấn đề là cái đoạn phía trước và cái logic của cái chuyện mà chưa nói bây giờ có gì. There's a logic problem with you didn't mention what's now and try to improve this part, okay? Thầy không nói là bao nhiêu điểm đâu. I'm not gonna tell you how much you get because it's really low, okay? Cố gắng cải thiện cái đó thì em sẽ lên được điểm thôi, don't worry. Now test 2. Argue that advantageous overall. I'm generally in agreement with this contention. Contention, interesting. You use that word. Sự không đồng thuận mà là kết quả từ những cái tranh luận đối nghịch nhau.
Nhưng mà tự nhiên agreement lại còn có sự không đồng thuận là sao? Thà là em ghi là I'm generally in agreement with this connotation hay là idea. You know? Nó ổn hơn nhiều. Mình dùng từ mình phải biết được rõ ràng nó ý nghĩa gì nha. Còn không thì đừng nên xài. Due to the potential for advancement and growth. Do là cái tiềm năng phát triển và tiến lên. For sleep, for taking and expedite. Đúng rồi. Once career go. They've often failed to actualize their potential. Đúng rồi, thường họ thất bại trong chuyện mà hiện thực hóa cái tiềm năng của họ. Others, however, attempt various business enterprises and transition from field to fields to fields đi. Từ ngành này qua ngành khác đi. In to find a good match. This may lead to short-term setback. In the long term, such ambitious individuals are far more likely to become very successful in life. Đúng là em dùng nhiều cái từ mà nó lấp lửng giống như nè. Có tiềm năng, có khả năng, có lẽ, có thể này tốt hơn nè. You're using a lot of way to make it sound more objective, more likely. You know, I like it. Rồi em có nói về cái ích lợi đó. You already talk about advantages. Now, moreover. Ủa nhưng mà sao nó ngắn vậy? Why is it so short? Có 223 nè, thấy không? See? It's not enough. I knew it. Ủa vậy còn cái vụ mà personal life đâu? Here, right? Đúng là cái vụ này dẫn đến là hay ly dị, ly hôn nè. Đúng rồi. This one leads to a lot of divorce and problems, you know, later on. A better judge of character. Nhưng mà cái chỗ này in contrast này em nói là một cái người mà đi vào mối quan hệ, nhiều mối quan hệ khác nhau xuyên suốt trường cấp 3, cấp 3 và đại học sẽ trở thành một cái người mà phán đoán tính cách người khác tốt hơn. Nhưng mà mình nên mở rộng ra thêm, nó dẫn đến cái gì? What does it leads to? What is the result of this one, you know? Mình có thể nói là nguyên cái đoạn này em nói về một cái điểm tốt của chuyện mà nên take risk. Nhưng mà cái bài này nó kêu là điểm lợi của chuyện take risk có vượt qua điểm hại không, thì ít nhất phải nói về một điểm hại chứ. Nên nói về một điểm hại của chuyện take risk, của chuyện taking risk. Rồi sau đó mới so sánh được nha. Cho nên là viết lại nha. Về viết lại nha Phúc ơi. Đức Phúc ơi. In conclusions, taking risk can be a catalyst for tremendous growth, and is therefore advisable. Chính xác, viết hay đó. Actually, good writing actually.
The disadvantages of risk taking can also be mitigated. Đúng là có thể giảm nhẹ ở phần đông các ngữ cảnh by not being ordinarily reckless. Nhưng mà để cho cái đoạn này nó nghe make sense em nên nói về điểm hại chuyện take risk nữa nha. For this one to make sense, you need to talk about the disadvantages of taking risks, you know. Thì lúc đó cái kết bài mới ghi là những cái điểm bất lợi của những take risk cũng có thể được giảm nhẹ ở phần đông các hoàn cảnh bằng chuyện không có bất cẩn, by not being inordinately reckless, bằng chuyện không có bất cẩn quá. Đó, cho nên cố gắng lên Phúc, you can do it. Các phần còn lại viết ổn nha, nhưng nó chỉ có vấn đề là cái logic kiểu này thôi. Taking risk nó không có cái disadvantage, ok? Now, Phúc, if you want to go now, you can go, but really, you should really watch the video again, okay? Phúc ơi, you still there? Yeah. Okay, just follow my advice, you'll be okay, okay? Yeah. Alright, you can go now. If you have something to do, you can go now. Tường, your turn. Alright, so test 1. Oh, what did I do? I think I pressed the wrong button. And it loads again. This file is really big, you know. It's just big. Now, your turn. The map depict data about an area located in Norbiton along with the proposed plan of development. For its development thì đúng hơn. Proposed plan for its development thì đúng hơn nha. Overarching objective, cái mục tiêu mà vươn rộng ra. Overarching objective is to transform the industrial region into a residential district. Rõ ràng tại vì biến đổi thành khu người ở, tại vì factory biến mất hết. No more factory, just houses and things. Replete with additional housing. I forgot what replete means. Replete is an adjective that means full, especially with food. Đầy đủ. Stuffed, nhưng mà stuffed là informal nha. Sated hoặc là full, well supplied, teeming. Replete with additional housing units and necessary amenities. Đúng rồi, với nhiều cái đơn vị nhà thêm vào đó và những cơ sở vật chất cần thiết. Đúng rồi. Okay. Currently a central focus. The central focus is a roundabout that links an eastern and a southern road. Give me a moment, okay?
Okay, I'm back here. Okay, I'm back here. You still there, class? Tường còn đó không? Yes, sir. Okay, great. Okay, so let's continue now. So we have, what do we have here? Currently the central focus of the area is a roundabout that links an eastern and a southern road. Đúng rồi, hiện tại thì là eastern với southern road, đúng rồi. The redevelopment plan entails, đúng rồi, nó bao gồm là removal of several factories. Đúng ra là remove hết luôn, không còn miếng factory nào luôn á. It's like a total removal of all the factory actually, I think. So maybe it's better to use the word total here, okay? Total removal of several factories and the construction of housing in the region surrounding the eastern road. Đúng rồi. The eastern end of this area is expected to feature, đúng rồi, thì mong đợi là nó sẽ có được một cái trường học. One playground is set to be built, được set to be built. Close to it. Also, there's an intention building. What is an intentional building, Miss Tường? What does that mean? Ý là có dự định sẽ xây một cái medical center.
cái này là verb ing. I see. There's an intention of building a medical center. Có một dự định là xây dựng một cái medical center. Okay, there you go. At the southeastern corner of the roundabout. Yeah. Đúng ra thì nghĩ là nên là cái roundabout hiện hữu. Xong rồi xong mình nên nói một cái roundabout nhỏ hơn đó. Because there's a smaller roundabout here, you know. Furthermore, new road is slated to be built, được đặt nền móng để được xây dựng. North of the roundabout that will span over the river, nó sẽ vượt qua cái river luôn. With housing located on the western plank, đúng rồi, cái bờ bên phía tây của cái road đó. Đúng rồi, cái plank ở bên phía tây, đúng rồi, cái chỗ này, đúng rồi. Very good. A small part of the farmland to the north of the river will be replaced with additional housing, đúng rồi, thêm cái housing nữa, đúng rồi. With a perpendicular road, một cái đường mà vuông góc, set to be constructed and connected to the northbound road, và được xây dựng và kết nối với lại cái đường mà nó có cái vành đai phía bắc đó. To the northbound, cái đường mà nó bị bao phủ ở phía bắc chứ, sorry, northbound road. Plans are also in place, đúng rồi, em có rất nhiều cách để mà em nói luôn, rất uyển chuyển luôn á. You have several ways to say this one correctly, so I think this one is actually deserve a band 7 or 7.5 even. Cố gắng là lúc này đi thi mà viết được gì là tốt lắm đó. Plans are also in place for development of another new road. That will head toward the northwest from the original roundabout. Đúng rồi, with housing to be built on one side and this road end, ở một bên, và cái kết của cái đường này, and this, cái con đường nó không phải là cái gì đó sống nha, cho nên là mình không có dùng sở hữu cách như vậy nha. The road is not something that's alive, not a human or not an animal, okay? And the end of this road to be built on one side and at the end of this road, okay? Besides, an erection, một cái sự dựng lên của một vài cái shop hàng. An erection of a few shops. Đúng rồi, số nhiều mà. That's the plural, so you can say a few shops, yeah. Of a few shop opposite the medical center. Nó cũng không hẳn là opposite nha. It's not exactly opposite, I think. Will be included in the renovation of the area. Nó nên là, thầy nghĩ là nó là ở bên đối diện của cái medical center đúng hơn á. Hoặc là ở cái bên mà nó symmetrical, you know. Ở cái bên mà nó nói tiếng Việt sao ta? Hai bên nó tương đồng với nhau, hai bên nó cân xứng với nhau, thì cái shop nó sẽ ở một cái vị trí cân xứng với cái medical center chẳng hạn, something like that. But I think opposite is a bit weird here. Hơi kỳ đằng này. Yeah, nhưng mà em nói không có thua, không có thiếu cái gì hết á. I think what you said is correct. Có nói cái phần cái town nó nằm ở bên trái không ta? Did you talk about the five towns on the left side? Maybe this one, okay. Maybe có người có thể nói là nên cho thêm cái cái town nằm bên trái. Có thể có người bỏ qua được, I think. Ủa mà khoan, cái khúc roundabout cuối cùng này nó thay thế cái T-junction nữa nha, hơi thiếu cái chỗ đó. I think you forgot to mention the part about this roundabout here. Quên mất cái roundabout mới ở phía nam. Đó, mất cái này. I think you forgot that part. Rớt xuống bàn 7 nha. Tại cái chỗ đó thực sự cũng quan trọng. Tại vì sao? Nó cũng khá to bự.
It's actually quite big, so I think you should mention it, I think. And part 2, task 2. Taking risks in ineluctable fact. Ineluctable? Let me check this word. Eluctable? Ineluctable? Impossible to avoid. You mean unavoidable? Ineluctable fact in life. People differ in their attitude toward taking risk. With some people, một số người có thái độ khác nhau hướng đến chuyện mà take risk. Some people seemingly born to be risky. Đúng rồi, mấy cái người mà kiểu giống như là không mạo hiểm chịu không nổi. And others rather risk adverse. Một số người thì là ngại mạo hiểm lắm. In both professional and personal lives at some point. Ở một số thời điểm trong cuộc đời ha. I believe advantages. Okay, any potential disadvantages? Good. First of all, taking risk may unveil. Giúp con người ta giỏi hơn, đúng rồi. Nếu hồi xưa thầy không take risk thì bỏ nghề dược chắc giờ không dạy IELTS gì đâu, không có xuất bản 2 sách đâu. So after 10 years after I quit pharmacy and become a teacher, I now have my YouTube channel, lots of students, and then I published 2 books now. But people may tell me, like, if I chose to become a pharmacist, maybe I would have invented something new, who knows? But I don't think so, because I didn't like it. Can acquire knowledge and experience from different changing contexts. Từ nhiều cái bối cảnh thay đổi, they tend to make life better by utilizing this experience. Đúng rồi, xài những trải nghiệm đó để làm cho cuộc sống tốt hơn. Thêm vào đó, that they cannot only expand their horizon, but this might be a huge challenge. Đúng rồi, phải thích nghi làm việc nhiều hơn, thích nghi và học. Cải thiện một cách hiệu quả kỹ năng con người. Nên là so basically there's a lot of advantages, okay? Nhiều ích lợi. Nhưng mà cái này nó chỉ liên quan đến professional life. This is only about professional life now. Now, personal life. Đúng rồi, sự cải thiện về cảm xúc và cái tinh thần chứ, sorry. Spiritual improvement, for instance. Nhưng mà thầy nghĩ là con người ta hiểu lầm cái chữ spiritual này. Cái chữ spiritual này giống như là kiểu mà làm cho cái cái chữ tinh thần, không phải là spiritual nha. Spiritual giống như là kiểu tâm linh á. Thầy nghĩ cái từ mà em đang nhắm tới nó phải là mental improvement này, đúng không? I think you misunderstand the word spiritual. I think the word you're trying to talk about is mental improvement, I think. For instance, they feel better and more relief. Con người ta thường cảm thấy tốt hơn và thở phào nhẹ nhõm hơn khi they are free from physical and mental abuse, khi họ không còn phải chịu sự dày vò, sự cái chữ abuse tiếng Việt là gì ta? I forgot what's the Vietnamese word of abuse. Bạo hành tinh thần và bạo hành thể chất, đúng rồi. Physical and mental abuse. Hence they would have a fresh start and more healthy relationship with more, which might help heal their mental issues from the old one. Đó, bây giờ em dùng mental issue nè. From the old ones. Đúng rồi, chứ là có S, đúng rồi. Therefore, risk-taking seems to be vital for any individuals who desire to have more opportunities to create a better future for their lives. Xong bây giờ mới đụng đến cái disadvantage, right?
Một số người thì an phận, không muốn take risk. Một người này nói rằng là sống ổn định mà không take risk sẽ giúp họ xây dựng mối quan hệ lâu dài với những người xung quanh. Which is often good due to the sense of community. Đúng là cảm giác cộng đồng và cảm giác an toàn. Trong cái ví dụ này, shift in new condition, những sự thay đổi về những tình trạng mới và cái điều kiện sống mới có thể cho họ lo lắng là họ có thể thích nghi được không. Yes, therefore these people might avoid risk taking in their lives. Ủa, nhưng mà em đang nói về một cái nhóm người và cái thái độ của họ thôi mà, chứ nó đâu có nói về cái bất lợi của take risk đâu. Cái chỗ này có duy nhất được một cái bất lợi, đó là gây ra anxiety thôi. Nhưng mà cái vấn đề chính này nói đến là cái action. Một số người họ an phận, họ sẽ cư xử như thế nào khi phải đụng risk. Nhưng mà cái này nó không có nói gì nhiều về cái chuyện mà bất lợi chuyện take risk. Ví dụ thà em nói là take risk thì có thể là mất trắng chẳng hạn, phá sản chẳng hạn, hoặc là sẽ có thể ra ngoài đường ở chẳng hạn nếu mà thua chẳng hạn, hoặc là có thể làm mất đi rất nhiều cơ hội chẳng hạn. If you could talk about disadvantages of taking risks, you might talk about like being to go bankrupt, maybe losing everything or losing opportunities, losing friends, something like that, you know. But what you're talking about now is basically how some people react to taking risks. So I think you need to rewrite this one. Em phải viết lại đoạn này nha. Viết lại đoạn này nha, vì lạc đề. This is a bit off topic, okay? Nhớ nha, trời ơi lạc đề đoạn này rồi. Nó, ok, bản chất thì cái chỗ này nó phải viết về a disadvantage thôi. You have to talk about disadvantage, okay? Okay, in conclusion, while some decisions should be taken into consideration carefully, it's still obvious that taking risks. Mặc dù em nói là trong khi một số quyết định nên được tính toán, cân nhắc cẩn thận, nó vẫn rõ ràng là taking risk ở cả hai cái khái niệm, ở cả hai chỗ này cung cấp con người ta với rất là nhiều lợi ích. Nhưng mà nó có trả lời câu hỏi không? Did you answer the question? Does it outweigh disadvantage? Nó có vượt qua được bất lợi không? Em không hề nói về điều này. Phải viết lại cái này cho tôi, trời ơi. Chưa trả lời được rõ câu hỏi nha. You haven't answered the question correctly. Này trừ điểm về task response dữ lắm luôn á. Cái này cũng bị dính nè. Cho nên cái bài này rớt xuống không được band 7 đâu. Cái task 2 này kiểu gì cũng cỡ khoảng cỡ band 6 à. Tại vì cái vụ chưa trả lời được câu hỏi. Because you haven't actually answered the question correctly, you know. And then this one is a bit off topic. Cái này rớt xuống band 6 nha. Careful. Viết lại. Nha Tường, trời ơi. Thầy nghĩ là em không thể nào mà lạc đề nổi chứ ai ngờ cũng có. Anyway. So next time is gonna be Cam 17 test 2, writing test 1 and 2. And the deadline. Deadline, let's say Sunday, okay? No, Saturday. Ngày bao nhiêu? 28. 28th of October. Alright, I'll see you then. Any question, Tường? Do you have any more question? No. Miss Tường, do you have any more question? No. Sure, huh? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha.
Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.